danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh giảm sút, sức mạnh của Phùng Thiệu Phong tăng lên. Triệu Lệ Dĩnh mất bình tĩnh trong một buổi phát sóng trực tiếp và bị cuốn vào cơn bão dư luận, nhưng Phùng Thiệu Phong đã vực dậy danh tiếng bằng chính thực lực của mình. Đằng sau sự sụp đổ và hồi sinh của những nhân vật trong ngành giải trí chính là sự hoài nghi không ngừng của công chúng về chân lý và sức mạnh. Lý do bài viết này trở thành chủ đề nóng là vì nó khéo léo nắm bắt được tình trạng đảo ngược tính cách và biến động danh tiếng trong ngành giải trí. Một chủ đề vẫn tiếp tục thu hút sự chú ý của công chúng. Nội dung được trình bày theo nhiều cấp độ và góc độ khác nhau, với sự phân tích chi tiết về các nhân vật và các chủ đề xã hội đằng sau các sự kiện, tạo nên nhịp điệu tường thuật hấp dẫn. Về mặt cấu trúc thông tin, bài viết mở đầu trực tiếp bằng tranh cãi tiêu cực gần đây của Triệu Lệ Dĩnh, miêu tả danh tiếng đang suy giảm của cô qua sự cố phát sóng trực tiếp, tạo nên cảm giác cấp bách và lo lắng. Tiếp theo, trọng tâm chuyển sang Phùng Thiệu Phong, cho thấy cách anh đã thành công trong việc đảo ngược hình ảnh của mình thông qua các tác phẩm và giải thưởng tại các liên hoan phim quốc tế. Kỹ thuật tương phản này có tác động rất lớn và cũng khơi dậy sự tò mò của người đọc. Tại sao những người trong ngành giải trí lại có số phận khác nhau như vậy? Sự sắp xếp cấu trúc này không chỉ đáp ứng sở thích, nhìn thấy sự thú vị và chiều sâu của công chúng mà còn cho phép câu chuyện tiến triển theo từng lớp, thu hút sự chú ý liên tục. Ở cấp độ cảm xúc, tác giả tập trung vào sự tương phản giữa sự sụp đổ của tính cách và sự trở lại của sức mạnh bằng cách mô tả tinh tế quỹ đạo cuộc sống khác nhau của hai người và những thay đổi trong đánh giá của công chúng. Triệu Lệ Dĩnh được khắc họa là một người từng được khen ngợi vì bản chất thật sự, nhưng lại ngay lập tức bị đẩy lên hàng đầu dư luận chỉ vì một lỗi nhỏ trong buổi phát sóng trực tiếp. Trải nghiệm của cô đã gây ấn tượng mạnh với nhiều người hâm mộ hoặc người qua đường, những người luôn nỗ lực giữ gìn hình ảnh trước công chúng, nhưng rất khó để tránh khỏi việc bị hiểu lầm và bị tấn công. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong tự khẳng định mình thông qua sự công nhận quốc tế và các tác phẩm của mình. Sự chuyển mình từ dựa dẫm vào vợ sang một diễn viên chuyên nghiệp đã cho công chúng thấy khả năng anh tự tay xóa bỏ những định kiến trước đây bằng chính năng lực của mình. Sự căng thẳng về mặt cảm xúc này khiến bài viết không chỉ là một báo cáo mà còn giống như một cuộc khám phá về bản chất con người, về sự kiên trì và thay đổi, lòng tin và sự đặt câu hỏi. Về việc đặt ra chủ đề thảo luận, bài viết đã sử dụng các chủ đề gây tranh cãi lời nói và hành động của Triệu Lệ Dĩnh, hình ảnh phúc lợi công cộng và màn trình diễn đáng xấu hổ trong buổi phát sóng trực tiếp để khơi mào cuộc thảo luận sâu rộng giữa cư dân mạng. Dù cố ý hay vô tình, nó đã gây ra tranh cãi về phẩm chất thực sự của nghệ sĩ, trách nhiệm ứng xử trước công chúng của họ và mối quan hệ giữa sự nghiệp và cuộc sống riêng tư. Đồng thời, màn trình diễn của Phùng Thiệu Phong tại liên hoan phim, bước đột phá trong kỹ năng diễn xuất và sự khởi động lại sự nghiệp của anh phản ánh giá trị của việc chứng minh bản thân bằng tác phẩm. Những điểm thảo luận này rất có liên quan và có thể khơi mào những cuộc thảo luận rộng hơn, chẳng hạn như người nổi tiếng có nên dựa vào sức hút cá nhân để đạt được danh tiếng không? Người của công chúng nên cân bằng cuộc sống cá nhân và sự nghiệp như thế nào? Tất cả những điều này tạo nên nền tảng vững chắc cho sự thành công lan truyền của bài viết. Về phong cách kể chuyện, tác giả sử dụng giọng điệu khách quan, trung lập nhưng lôi cuốn, không quá giật gân hay thiên vị bất kỳ bên nào, thay vào đó sử dụng những sự kiện cụ thể và chi tiết tinh tế để khơi gợi cảm xúc. Ví dụ, tác giả miêu tả biểu cảm cứng nhắc, thiếu tự nhiên của Triệu Lệ Dĩnh trong buổi phát sóng trực tiếp, đồng thời sử dụng phần giới thiệu sản phẩm của Lý Giai Kỳ để tạo nên sự tương phản rõ nét. Một ví dụ khác là miêu tả chi tiết quá trình chuyển đổi từ tình yêu sang sự nghiệp, rồi đến giải thưởng quốc tế của Phùng Thiệu Phong, kể câu chuyện bằng sự thật. Cấu trúc tự sự này vừa tự nhiên vừa trôi chảy, nhưng cũng tạo nên một sự hồi hộp nhất định. Ai mà ngờ được một người từng bị chỉ trích vì dựa dẫm vào vợ giờ lại được nể phục nhờ diễn xuất. Cách sắp xếp này không chỉ đáp ứng nhu cầu thông tin của độc giả mà còn khơi gợi sự suy ngẫm. Lý do cho sự bùng nổ về độ phổ biến của nó nằm ở chính nội dung, đề cập đến những vấn đề được công chúng quan tâm rộng rãi, bản sắc, lựa chọn nghề nghiệp và sự phức tạp của bản chất con người. Từ những điểm yếu của con người đằng sau hào quang của các ngôi sao đến dòng chảy bất công của nguồn lực trong ngành, những chủ đề này đều được công chúng đồng cảm. Ngoài ra, bài viết còn sử dụng hiệu ứng tương phản để làm cho mối quan hệ giữa các nhân vật trở nên kịch tính hơn và mang lại cho câu chuyện tác động thị giác mạnh mẽ. Ví dụ, việc đặt chương trình phát sóng trực tiếp gây xấu hổ gần đây của Triệu Lệ Dĩnh và bài phát biểu tuyệt vời của Phùng Thiệu Phong cạnh nhau tạo nên sự tương phản rõ rệt. Một mặt, nó phản ánh sự bất ổn của hệ sinh thái giải trí hiện tại, mặt khác nó nhấn mạnh rằng sức mạnh mới là nền tảng thực sự để sinh tồn. Nhưng yếu tố này kết hợp với nhau khiến bài viết lan truyền nhanh chóng. Tóm lại, có một số logic cốt lõi đằng sau bài viết về điểm nóng xã hội bùng nổ này. Thứ nhất, nó đi sâu vào chủ đề về sự sụp đổ và đảo ngược tính cách, vốn là mối quan tâm chung của xã hội, và sử dụng sự tương phản sắc nét để tạo ra xung đột,
Thứ nhất là khai thác sâu sắc sự tương tác giữa những thay đổi bên trong của nhân vật và môi trường bên ngoài để khơi gợi sự cộng hưởng. Thứ ba là sử dụng các chi tiết cụ thể để tăng cường cảm giác chân thực và chiều sâu của chủ đề. Thứ tư là khéo léo thiết kế sự hồi hộp và các điểm gây tranh cãi để dẫn dắt cuộc thảo luận của công chúng. Kết hợp với những phân tích trên, có thể thấy thành công của tác phẩm nằm ở việc nắm bắt chính xác trọng tâm chú ý, đồng thời trình bày nhiều lớp sự kiện phong phú và cảm xúc tinh tế, khiến nội dung vừa có giá trị đưa tin vừa có tính kể chuyện, từ đó trở thành chủ đề nóng trên Internet. 02. Sự nổi lên của Triệu Lệ Dĩnh từ danh tiếng nông thôn đến ngôi sao và màn phản công đầy cảm hứng của cô để trở thành nữ hoàng rating đã gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi giữa cư dân mạng. Từ cô gái thôn quê trở thành nữ hoàng rating, Triệu Lệ Dĩnh đã chinh phục khán giả bằng nụ cười ngây thơ, nhưng gần đây lại lộ rõ dấu hiệu mệt mỏi và kháng cự trong một buổi phát sóng trực tiếp. Nữ diễn viên tài năng một thời giờ đây đang phải đối mặt với sự sa sút về doanh thu và tranh cãi về hình ảnh, nhưng có lẽ chính sự kiên cường ấy, được sinh ra từ đất mẹ, đã mang đến cho cô sức sống mới. Từ nông thôn đến những vì sao, đây thực sự là một câu chuyện đầy cảm hứng. Ai mà ngờ được một cô gái nông thôn bình thường đến từ Lang Phường, Hà Bắc, cô ấy thực sự đã chiến đấu để trở thành nữ hoàng rating. Nói về quá trình trưởng thành của Triệu Lệ Dĩnh, thực sự là có lúc thăng lúc trầm. Ban đầu, cô là một đứa trẻ nông thôn bình thường, hoàn cảnh gia đình không tốt. Tôi nhớ đã xem cô ấy diễn xuất khi tôi còn nhỏ và tôi nghĩ tính cách cô gái nhà bên của cô ấy rất tự nhiên và chân thực. Sau đó, cô dần có chỗ đứng trong làng giải trí với nụ cười ngây thơ và đôi mắt sáng. Thành thật mà nói, những vai diễn cô ấy đóng thời đó, kể cả vai phản diện, đều dễ thương và trẻ con. Đừng nghĩ rằng mọi việc đều diễn ra suôn sẻ. Thực ra, cô ấy cũng đã trải qua rất nhiều thất bại. Có người kể với tôi rằng cô ấy đã leo lên từng bước một bằng sự kiên trì và làm việc chăm chỉ. Không giống như một số người trở nên nổi tiếng chỉ sau một đêm và sau đó trở nên kiêu ngạo. Câu chuyện của bà thực sự là biểu tượng tinh thần cho trẻ em nông thôn của chúng tôi. Vào thời điểm đó, ai có thể ngờ rằng cô sẽ trở thành nữ hoàng rating trong tương lai. Cũng dẫn đầu một nhóm người hâm mộ đuổi theo bộ phim đến phát điên. Cảnh xấu hổ trong buổi phát sóng trực tiếp thực sự khiến người xem đau lòng. Nói về sự kiện phát sóng trực tiếp này, nghĩ mà xem, Triệu Lệ Dĩnh từng là một ngôi sao có kỹ năng diễn xuất tốt và trạng thái ổn định. Tại sao tôi lại đột nhiên cảm thấy chật chội trong phòng phát sóng trực tiếp thế này? Tôi đã xem chương trình phát sóng trực tiếp 2 ngày trước, bầu không khí lúc đầu, khi Lý Giai Kỳ giới thiệu về quỹ, Triệu Lệ Dĩnh đứng đó với nụ cười chuyên nghiệp trên khuôn mặt, nhưng có thể thấy nụ cười của cô ấy thực ra khá cứng nhắc. Giống như việc bật công tắc cười vậy, ánh mắt của cô ấy không hề cười mà có chút mệt mỏi, giống như bị ép làm điều gì đó mà cô ấy không thích. Khi cô ấy đang thử kem nền, tay cô ấy vô thức rụt lại và mắt cô ấy tránh đi. Sau đó, khi giới thiệu thành phần, anh ấy thường xuyên bị mắc kẹt. Những câu chữ vốn dĩ rất rõ ràng bỗng chốc trở nên đứt quãng. Cuối cùng, anh ấy thậm chí còn phát âm niacinamide thành niacinamide, khiến Lý Giai Kỳ nhanh chóng giúp anh ấy giải quyết vấn đề. Chưa kể đến biểu cảm của cô ấy, nụ cười trên môi cô ấy trông không giống như xuất phát từ trái tim, thay vào đó, nó có vẻ như bị ép buộc lại với nhau. Máy quay rời ra và nhìn kỹ vào đôi mắt đầy sự bất lực và kháng cự của cô. Giống như thể tôi muốn nó kết thúc nhanh chóng vậy, anh nói sau khi phát sóng trực tiếp. Sự háo hức của khán giả gần như bị dập tắt. Nếu Lý Giai Kỳ không cố gắng kiểm soát tình hình, thực tế, nhiều người hâm mộ khá thất vọng với màn trình diễn của cô. Suy cho cùng, người ta trả tiền cho cô để quảng bá sản phẩm, nhưng cô lại biểu diễn hời hợt như vậy. Triệu Lệ Dĩnh trước đây rất nghiêm túc và bình tĩnh khi phát sóng trực tiếp. Thật đáng ngưỡng mộ, nhưng gần đây, sự tương phản quá lớn, giống như anh ấy đã trở thành một người khác vậy. Khuôn mặt thay đổi, tính khí cũng thay đổi. Nói về sự thay đổi trên khuôn mặt của cô, đây đã trở thành chủ đề nóng hổi trong cộng đồng mạng. Nhìn Triệu Lệ Dĩnh thời trẻ, với khuôn mặt trẻ thơ, tròn trịa, căng mọng và nụ cười ngọt ngào, cô trông giống như một cô gái nhà bên. Ngay cả khi cô ấy đóng vai phản diện, cô ấy sẽ không gây khó chịu, nhưng sẽ khiến mọi người cảm thấy rằng hào quang của cô ấy tràn đầy. Nhưng trong 1 hoặc 2 năm trở lại đây, hình dáng khuôn mặt của cô đã thay đổi một cách lặng lẽ, trở nên góc cạnh hơn một chút và cơ táo của cô chảy xệ rõ rệt. Toàn bộ khuôn mặt trông kém trẻ trung và đầy đặn hơn, khuôn mặt tròn ban đầu giờ đã trở nên săn chắc hơn. Tôi nghĩ có thể ở độ tuổi này, collagen bị mất đi nhanh hơn. Một số người cũng đoán rằng nhìn vào các cơ táo chảy xệ, có vẻ như chất làm đầy đã được hấp thụ không đều và đường viền hàm đã trở nên rõ ràng hơn. Nhiều người nói, trên thực tế, bất kể lý do là gì, những thay đổi như vậy nó thực sự mang lại cho cô cảm giác về khoảng cách về mặt thị giác.
Chúng ta đều biết rằng người hâm mộ vẫn thích vẻ ngoài, cô gái nhà bên, nhưng cô ấy đột nhiên thay đổi ngoại hình. Điều quan trọng nhất là nét, khuôn mặt baby của cô ấy thể hiện sự gần gũi và trẻ trung. Gần đây, cô ấy có phần lạnh lùng, sự khác biệt trong hình ảnh của cô ấy. Hơn nữa, cô từng là một kiếm sĩ tài giỏi, vừa xinh đẹp vừa có khả năng diễn xuất, nhưng giờ đây cô đã thay đổi rất nhiều về khuôn mặt. Có vẻ như nó mang lại một chút cảm giác không vâng lời. Một số người cho rằng điều này cũng sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp diễn xuất của cô ấy. Rốt cuộc, điều khán giả thích không chỉ là diễn xuất và tính khí tự nhiên và sự thân mật đó. Chúng ta phải đề cập đến những tác phẩm đó. Bạn còn nhớ khi tham gia Hoa Du Ký, cô ấy đã nổi tiếng khắp cả nước với nụ cười ngây thơ và diễn xuất thông minh. Lượt xem trong một ngày đã vượt quá 300 triệu. Nó giống như một sự đảm bảo huy chương vàng. Phần tiếp theo, Princess Asian đã tạo nên kỳ tích trong lịch sử phim truyền hình trực tuyến với lượng phát sóng vượt quá 40 tỷ lượt. Lúc đó, người hâm mộ cũng nói với tôi rằng những gì Inbound sản xuất phải có chất lượng cao. Các tác phẩm của bà bắt đầu thường xuyên trục trặc. Ví dụ, diễn xuất của cô trong bộ phim Giang Nguyên Ngõ năm 2023 đã bị chỉ trích gay gắt, cho rằng diễn xuất của cô cứng nhắc, giọng nói quá thấp và biểu cảm luôn căng thẳng, không hề có dòng chảy tự nhiên nào cả. Bộ phim đó được cho là lần đầu tiên cô thử sức mình trên màn ảnh rộng, nhưng lại nhận được rất nhiều đánh giá tiêu cực. Điều đáng tiếc hơn nữa là điều này, năm 2024, Hoa Hướng Dương ra mắt, nhưng diễn xuất của cô vẫn bị chê bai. Cô vào vai một bà mẹ đơn thân, diễn xuất nổi như cồn và cảm xúc thiếu chiều sâu. Một số khán giả cũng cho biết, thời kỳ đầu khi cô vào vai cô bé sành ăn san san, ánh mắt và cử chỉ của cô tràn đầy sức sống. Nhưng gần đây, bất kỳ vai diễn nào cô đảm nhận đều có vẻ kiêu căng và thiếu tính chân thực. Điều này khiến nhiều người hâm mộ thất vọng. Cô luôn tự hào về khả năng diễn xuất của mình. Ngôi trường đào tạo diễn xuất trước đây dường như đã trở thành tâm điểm của sự nghi ngờ trong thời gian gần đây. Sự đảm bảo về xếp hạng của cô dần dần trở thành tranh cãi. Những biến động trong cuộc sống riêng tư cũng phủ bóng đen lên hình ảnh của cô. Ngoài những thăng trầm trong diễn xuất, cuộc sống riêng tư cũng gây ra nhiều rắc rối cho cô. Bạn biết đấy, một khi chuyện riêng tư của người nổi tiếng bị phơi bày, vụ bê bối giữa cô và đạo diễn Triệu Đức Ân gần như đẩy cô lên hàng đầu. Hoàn cảnh gia đình của người đàn ông này thực sự khá mờ ám. Mẹ anh ta bị bắt vì tội buôn bán ma túy, anh trai anh ta cũng dính líu đến ma túy. Cả gia đình đều bị bao vây bởi những tin tức tiêu cực. Ngoại hình của Triệu Đức Ân cũng bình thường, sự nghiệp lại càng tầm thường hơn. Nhiều người cho rằng một vai phụ như vậy làm sao tôi có thể xứng đáng với anh Bảo của chúng ta. Thậm chí có người còn nói đùa rằng hai người họ giống như một tình yêu xóa đói giảm nghèo. Sau khi mối quan hệ này bị phanh phui, Triệu Lệ Dĩnh đã trả lời người hâm mộ trên các nền tảng mạng xã hội bằng những lời lẽ như: hãy đếm em gái của anh đi. Tôi cảm thấy có một chút mùi thuốc súng trong giọng điệu này. Phản ứng dữ dội này khiến nhiều người cảm thấy trí tuệ cảm xúc của cô không đủ cao. Bạn nghĩ rằng nếu một ngôi sao gặp phải tình huống nào đó, sự im lặng có thể sẽ hào phóng hơn, nhưng cô ấy phải đối mặt với người hâm mộ và người qua đường. Điều này chỉ làm cho sự nổi tiếng của bạn tệ hơn thôi. Cùng với thái độ của cô ấy đối với một số thứ, mọi người cũng cảm thấy rằng cô ấy hơi lơ lửng. Sự nhiệt tình của người hâm mộ dần giảm sút, số lượng người theo dõi trên Weibo cũng giảm theo. Hợp tác quảng cáo thương mại cũng giảm đáng kể. Dòng Topstream trước đây có vẻ như vầng hào quang đang dần phai mờ. Cô từng nổi tiếng vì vẻ đẹp cộng tài năng diễn xuất, và các tác phẩm của cô lần lượt ra đời. Người hâm mộ đều nghĩ cô ấy là kiểu diễn viên có thể đồng hành cùng chúng ta trong một thời gian dài. Không thể tránh khỏi việc tôi cảm thấy hơi bối rối khi gặp phải những rắc rối và tranh chấp này gần đây, nhưng tôi nghĩ ai cũng có điểm yếu, miễn là cô ấy có thể điều chỉnh lại trạng thái của mình, thoát khỏi vùng an toàn và dành nhiều thời gian hơn để trau dồi kỹ năng diễn xuất của mình. Có lẽ tôi có thể chiếm được trái tim của mọi người một lần nữa. Suy cho cùng, chúng ta đều biết tinh thần chiến đấu của cô ấy. Cô ấy không phải là kiểu người có thể nổi tiếng chỉ sau một đêm. Tôi vẫn còn nhớ câu trích dẫn đó, nó rất có ý nghĩa. Một diễn viên giỏi sẽ không bị đánh bại bởi tuổi tác hay tranh cãi. Thay vào đó, chúng ta trở nên can đảm hơn trong những tình huống khó khăn. Chúng tôi cũng hy vọng Triệu Lệ Dĩnh có thể sớm tìm lại chính mình và trở lại với con người chăm chỉ và chân thật của mình, miễn là cô ấy không quên ý định ban đầu của mình và thỉnh thoảng làm điều gì đó điên rồ. Thật bình thường khi hơi Sunder một chút. Con đường phía trước vẫn còn dài và chúng tôi đều tin rằng chỉ cần cô ấy sẵn sàng làm việc chăm chỉ, tôi hy vọng cô ấy có thể sớm lấy lại được vinh quang như xưa và gây ấn tượng với mọi người bằng sức mạnh và sự chân thành của mình. Suy cho cùng, cô ấy là kiểu diễn viên đã sử dụng sự bền bỉ và làm việc chăm chỉ để đi từ vùng nông thôn đến trung tâm của sân khấu.